Chào anh em, video này thì mình sẽ dẫn anh em đến một cái không gian sống chuẩn hiện đại, nơi mà những thiết bị điện tử, những thiết bị gia dụng từ nhỏ đến lớn có thể kết nối với nhau, hiểu nhau thông qua một ứng dụng duy nhất, đó chính là Xiaomi Home. Tâm điểm của cái ngôi nhà này đó chính là hai cái thiết bị gia dụng mới của Xiaomi, đó là mẫu tủ lạnh side by side Mizia 635 lít và mẫu máy giặt cửa trên Top Load 13 kg. Hai thiết bị này nó sẽ hòa mình cùng với những thiết bị khác trong hệ sinh thái của Xiaomi, và chi tiết như thế nào thì anh em tiếp tục theo dõi video nha. Khi mà mình đến cái không gian trải nghiệm này thì ấn tượng đầu tiên đó chính là một cái thiết kế tối giản, nó cũng như là triết lý mà Xiaomi đã làm ra trên sản phẩm của mình. Các sản phẩm của Xiaomi đa phần nó sẽ có một cái màu trắng, nó có một cái thiết kế tối giản, các góc cạnh được bo rồi kiểu dáng thì hiện đại. Thì tại sao Xiaomi lại mang đến những cái thiết bị gia dụng vào cái thời điểm hiện tại? Đó là lý do khi mà nhiều năm trước các khách hàng khi mà họ sử dụng những cái thiết bị nhỏ nhất, từ những cái công tắc wifi hay là những cái quạt, những cái đèn bàn, khi mà họ sử dụng một thời gian thì họ đã biết được cái độ bền nó như thế nào và sử dụng nó ra làm sao. Đặc biệt là khi mà kết nối wifi nó hình thành những cái tự động hóa và điều khiển từ xa. Chính vì vậy những cái thiết bị gia dụng như là tủ lạnh, máy giặt hay là máy lạnh khi mà gia nhập hệ sinh thái Xiaomi Home thì người dùng sẽ có thêm những cái tiện ích để cho việc tự động hóa cái ngôi nhà nó cũng sẽ trở nên thông minh hơn. Và những cái đường nét thiết kế quen thuộc như là chiếc máy giặt này nó có màu trắng, có những cái cạnh bo cong, thiết kế đơn giản, hay là cái chiếc máy lạnh nó cũng có một cái thiết kế trông nó rất là hiện đại như vậy, thì là người dùng sẽ dễ thuyết phục hơn để có thể sở hữu những cái thiết bị gia dụng đến từ Xiaomi. Đầu tiên mình sẽ nói về cái mẫu máy giặt cửa trên Top Load Washer 13 kg. Thì trước đó thì Xiaomi đã mang về Việt Nam những cái mẫu máy giặt lồng ngang có tính năng giặt và sấy, hoặc là tính năng giặt không, cũng tích hợp rất là nhiều tính năng. Vậy thì mẫu máy giặt này nó cũng sẽ có những cái tính năng vừa thông minh và tùy biến giặt thông qua cái ứng dụng Xiaomi Home. Đầu tiên nhìn vào thiết kế anh em thấy là một cái màu trắng hoàn toàn luôn, rất quen thuộc theo cái phong cách thiết kế của Xiaomi. Và các cạnh nó được bo tròn, phần điều khiển thì nằm bên trên. Và cái phần lồng giặt khi mà mở nắp ra thì anh em sẽ có cái dung tích có thể giặt được là 13 kg. Nó sẽ tương ứng với khoảng 16 cái quần jean hoặc là 56 cái áo thun. Và cái phần cửa này thì khi mà mình đặt xuống thì nó sẽ từ từ nó hạ, chứ nó sẽ không có đẩy ngay, để nó có thể bảo vệ được cho người dùng hoặc là những đứa trẻ chẳng may nó có đến gần thì nó sẽ không có gặp nguy hiểm khi mà cái phần nắp này nó được hạ xuống. Chiếc máy giặt này thì vẫn giữ một cái triết lý dành cho những cái món đồ gia dụng, đó chính là nó vừa dễ sử dụng thông qua những cái hệ thống điều khiển trực quan bằng nút bấm ở trên máy giặt, để có thể tùy chỉnh những cái chế độ giặt mà theo anh em mong muốn. Với nhiều chế độ hơn thì chúng ta sẽ kết nối máy giặt này với cái hệ thống wifi và ứng dụng Xiaomi Home để điều khiển, có thể là trên chiếc smartphone hoặc là trên chiếc tablet. Với cái hệ thống điều khiển mà bằng wifi thì anh em có thể chọn rất là nhiều những cái tính năng giặt nâng cao, chẳng hạn như là chế độ AI. Khi mà anh em sử dụng giặt trong một cái thời gian khoảng 30 ngày thì nó sẽ đề xuất những cái chế độ phù hợp cho anh em giặt trong những cái lần tới, hoặc là những cái chế độ để giặt đồ cho gia đình, như là chẳng hạn như là giặt đồ len, giặt diệt khuẩn, hay là vỏ bọc sofa, chăn màn mùa hè, giặt chăn mền. Chiếc máy giặt này thì có thể lựa chọn đến 8 cái mực nước trong một cái chế độ, chẳng hạn như chế độ giặt nhanh có thể giặt xả từ 3 đến 4 lần, và thời gian giặt thì anh em cũng có thể tùy biến được trên ứng dụng. Và với cái động cơ không chổi than của chiếc máy giặt này thì ở chế độ watt nó sẽ chỉ tạo ra tiếng ồn tối đa là 72 decibel, tức là một cái mức độ ồn vừa đủ để anh em có thể đặt nó ở nhiều những cái không gian phòng khác nhau. Và tất nhiên những cái thiết bị thông minh khi mà nó kết nối với smartphone khi mà xảy ra một cái vấn đề gì đó nó sẽ thông báo đến chúng ta, chẳng hạn như là cái nguồn cấp nước là nước chưa mở, hay là khi mà cái máy giặt xong rồi thì nó sẽ báo cho anh em đến điện thoại. Còn một số những cái tính năng cộng thêm như là trong cái chu trình vắt khi mà gần vắt xong rồi thì cái máy nó sẽ giảm từ từ cái tốc độ xuống để cho giúp cái quần áo nó sẽ tơi ra, để cho nó không có bị quấn lại. Hoặc là khi cái máy giặt này nó đã giặt xong lâu rồi mà anh em quên lấy ra, nó cũng sẽ thông báo cho anh em là nhớ lấy đồ ra, thì kẻo là đồ để trong đó nó hấp hơi hay là nó lâu nó có thể khi mà mình đem đi phơi thì nó sẽ có thể ẩm cái mùi hôi. Xong máy giặt thì mình sẽ giới thiệu đến anh em chiếc tủ lạnh Mizia Side by Side 635 lít. Nó mang một cái thiết kế
cũng rất tối giản, chỉ có một bảng điều khiển nằm ở phía ngăn mát thôi. Và với chiếc tủ lạnh này thì anh em sẽ có 394 lít cho ngăn mát và 241 lít dành cho ngăn đông. Với cái chiều cao của nó vào khoảng 1m7 70, chiều rộng đó là 91 cm và nó dày ra đâu đó khoảng hơn 70 cm một xíu. Và với một cái thiết kế màu xám cái này thì nó có phần nào đó nó nổi bật hơn so với cái không gian nếu mà tổng thể anh em sử dụng những cái màu sáng như màu trắng. Chiếc tủ lạnh này thì ở mỗi bên chúng ta sẽ có 4 tầng để thực phẩm ở bên trong, và 2 tầng ở bên dưới là ngăn kéo tủ. Rồi ở bên hông thì chúng ta sẽ có 3 tầng để đựng những cái thực phẩm hay lấy ra lấy vào. Và mình thấy ấn tượng đó chính là phần ngăn đông dung tích rất lớn. Và với thiết kế tủ lạnh side by side này thì nó là hai chiếc tủ lạnh được ghép lại với nhau, và nó sử dụng cái động cơ là dual inverter. Nó có thể nó điều phối được cái phần quạt với lại cái máy biến tần để nó có thể vừa tiết kiệm điện và vừa tạo ra cho cái tủ lạnh này cái khả năng hoạt động êm ái. Về tính năng của tủ lạnh thì ngoài việc anh em theo dõi cái trạng thái của nó trên ứng dụng thì chúng ta có thể thao tác trực tiếp ở trên bảng điều khiển đơn giản này. Như là cái phần nhiệt độ của ngăn mát nó sẽ dao động từ 2 đến 8 độ tùy chỉnh, và phần ngăn đông là từ âm 16 độ đến âm 24 độ, và anh em hoàn toàn có thể chọn cái chức năng, chọn cái chế độ nhanh để chúng ta có thể làm mát ngăn đông nó lên tới là 24 độ bằng chế độ là Super Freeze, và chế độ tự động thì là tủ lạnh nó sẽ tự chọn nhiệt độ phù hợp, cũng như là chế độ Super Cool tức là ngăn mát tối đa nó sẽ là 2 độ. Và khi mở tủ lạnh này ra thì anh em sẽ thấy một cái hệ thống luồng khí đa tầng 3 lớp Surround Cooling. Thì mỗi cái tầng anh em sẽ thấy những cái van gió nó được thiết kế phù hợp để cho việc mà tuần hoàn không khí lạnh ở bên trong nó được đều, để giúp cho thực phẩm có thể làm lạnh một cách đều và ổn định. Và một chức năng không thể thiếu đối với bất kỳ một cái chiếc tủ lạnh mà ở phân khúc tầm trung hay cao cấp nào, đó chính là khả năng kháng khuẩn. Xiaomi gọi đó là AG Plus Fresh Tech, tức là ion bạc. Thì với cái ion này thì nó sẽ giúp cho khử mùi cả ngăn mát lẫn ngăn đông, thì từ đó nó sẽ ức chế những cái nấm mốc cũng như là hạn chế những cái vi khuẩn ở bên trong chiếc tủ lạnh. Về mức giá thì chiếc tủ lạnh Mizia Side by Side 635 lít này có giá là 16.490.000, còn chiếc máy giặt cửa trên Top Load Washer 13 kg này có giá là 8.990.000. Thì mình thấy là mức giá này nó sẽ cạnh tranh với những cái sản phẩm mà đang không có những cái kết nối Wi-Fi hiện có trên thị trường, và anh em sẽ cảm thấy là khi mà chúng ta sử dụng những cái thiết bị thông minh thì nó sẽ gia tăng nhiều tiện ích hơn. Và mức giá đó chỉ là giá niêm yết thôi, anh em khi mà săn sale có thể được những cái mức giá hấp dẫn hơn. Và không chỉ có máy giặt, tủ lạnh hay là máy lạnh, mà xuyên suốt trong cái ngôi nhà này anh em sẽ thấy rất là nhiều thiết bị có khả năng kết nối đến Xiaomi Home. Ví dụ ở trong bếp thì mình thấy là có nồi chiên không dầu có kết nối Wi-Fi, máy xay sinh tố cũng có thể kết nối đến ứng dụng Xiaomi Home, hay là đi vào phòng khách thì anh em sẽ thấy là cái TV Xiaomi nằm ở vị trí trung tâm. Và với cái hệ điều hành Google TV thì anh em đã có sẵn ứng dụng Xiaomi Home đã được cài sẵn để có thể nhìn toàn bộ những cái thiết bị gia dụng và những cái thiết bị IoT của Xiaomi ngay ở trên cái giao diện màn hình lớn. Bên cạnh những món đồ ở nhà bếp thì những cái thiết bị đã gắn bó với nhiều anh em Mi fan rất là quen thuộc ở những cái thời điểm trước đây. Thì trong cái phòng ngủ này anh em sẽ thấy hiện diện đầy đủ, chẳng hạn như là cái đèn ngủ có thể kết nối Wi-Fi hoặc là liên kết với những cái cảm biến cửa, những cái cảm biến hiện diện để khi anh em lại gần thì đèn nó có thể tự sáng, hoặc sau bao nhiêu phút đó nó có thể tự tắt. Cùng với đó là những cái thiết bị chăm sóc sức khỏe như là máy lọc không khí, rồi quạt đối lưu, rồi gần đây nhất đó chính là máy lạnh có thể điều khiển kết nối Wi-Fi từ xa. Đại loại là trong một cái ngôi nhà thông minh, khi anh em có thể toàn quyền theo dõi được những cái thiết bị như vậy thì nó sẽ giúp cho cái cuộc sống của anh em là cảm giác là tiện nghi hơn nè, chúng ta có thể tiết kiệm điện hơn nè, vì những cái cảm biến, những cái thời gian mà khi mà anh em đi ra ngoài hay đi về thì những cái thiết bị nó có thể tự tắt và tự mở theo lịch trình, hoặc là khi mà anh em thiết lập cho nó khi chúng ta về nhà hoặc là đi ra ngoài thì nó sẽ mang thêm nhiều những cái tiện ích hơn cho anh em trong một cái không gian sống chuẩn hiện đại. Và để có một trải nghiệm hoàn thiện khi mà anh em đã có nhiều những cái thiết bị gia dụng, những cái thiết bị AIoT của Xiaomi, thì chúng ta không thể không nhắc đến những chiếc máy tính bảng, những chiếc smartphone Xiaomi như là mới nhất là 17. Vì những cái thiết bị của Xiaomi nó sẽ được tối ưu và nó có sẵn những cái phần mềm, những cái thông tin để các thiết bị đó nó có thể tự nhận diện và tự kết nối với nhau
Và một cái hệ sinh thái trọn vẹn như vậy nó sẽ giúp cho anh em trải nghiệm những cái món đồ ở bên trong cái ngôi nhà hiện đại nó trở nên thoải mái hơn. Hy vọng cái video này thì mình đã cho anh em tổng quan được về trải nghiệm một cái ngôi nhà thông minh với cái hệ sinh thái Xiaomi Home như thế nào. Và sau này khi nào mà anh em cần những cái trải nghiệm chi tiết hơn, chuyên sâu hơn thì hẹn anh em trong những cái video tiếp theo để mình có thể chia sẻ nhiều hơn khi mà có điều kiện. Còn bây giờ cảm ơn anh em đã theo dõi video. Hẹn gặp lại anh em trong những video tiếp theo.